Xin chào anh em, chào mừng anh em quay trở lại với series tất tật về một cây nào đó, một con gì đó hay một loài nào đó. Hôm nay anh em có thắc mắc là tôi sẽ review con gì không? Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với anh em một loài gọi là thạch sùng Madagascar. Đấy là tôi nói vui thế thôi. Thực ra tên của nó là Zenday Gecko. Trên bàn tôi đây là hai cháu thằn lằn Madagascar, một cặp đực cái nhá. Bên tay trái tôi đây là con đực sẽ có màu xanh sáng hơn, và bên tay phải tôi đây là con cái, màu xanh sẽ kém hơn một chút nhưng mà cùng một loài. Cặp này tôi sẽ chuẩn bị chuyển nó sang một chuồng tiêu chuẩn để nuôi sinh sản. Thì ở Madagascar thì cái loài này nó bò như thạch sùng nhà mình bình thường ấy, như con Gecko House ở Việt Nam mình ấy. Thì trong nuôi bò sát này có 3 cái chú ý mà tôi hay nói và thường xuyên nói, và sẽ là như vậy, luôn luôn là như vậy. Anh em cần quan tâm đến nhiệt độ, độ ẩm và ánh sáng nhá. Thì đây, bên cạnh tôi đây là một chiếc chuồng tiêu chuẩn cho một cặp, có kích thước 45 x 45 x 90, tương đương với dài rộng cao nhá. Và bên cạnh đó có những phụ kiện không thể thiếu là anh em cần có này, một cái nhiệt độ và nhiệt kế tích hợp, hoặc là nhiệt ẩm kế tích hợp. Nó sẽ có cái đầu dò đây, anh em thả vào trong chuồng nó sẽ đo nhiệt độ, độ ẩm, máng uống nước tự động. Đây là tiêu chuẩn và tối ưu nhá. Luôn cần một máng nước. Và thêm nữa là một chiếc đèn siêu UV, vì bọn này rất cần UVB để tổng hợp canxi, giúp xương chắc khỏe nhá. Không là đang bò là rụng đấy. Môi trường sống của loài này ngoài tự nhiên là chủ yếu là sống trên cây nhá. Thì nhiệt độ thích hợp của chúng là từ 27 đến 29 độ. Và điểm sưởi là khoảng 31 đến 35 độ. Thì anh em khi mà trong môi trường nuôi nhốt ấy, thì anh em cũng phải set cho nó chúng một cái sinh cảnh chuẩn là có cả điểm sưởi. Điểm sưởi đấy thì trong khoảng từ 31 đến 35 độ là tối ưu nhất. Và tuổi thọ trung bình của loài này ngoài tự nhiên là khoảng 8 đến 10 năm. Nhưng anh em mà trong môi trường nuôi nhốt ấy thì anh em lại có thể nuôi được đến từ 18 đến 20 năm cơ. Đấy, có nhiều bạn hỏi tôi là tại làm sao mà tất cả những động vật mà trong môi trường nuôi nhốt lại có tuổi thọ cao hơn là ngoài tự nhiên. Thì tôi xin trả lời anh em là trong môi trường nuôi nhốt thì chúng ta có thể đáp ứng đầy đủ cái nguồn thức ăn và nhiệt độ thích hợp cho chúng có thể kéo dài tuổi thọ. Thì ngoài tự nhiên thì chúng phải chiến đấu với rất là nhiều những cái thiên địch khác như rắn hay chim. Thế nên là tuổi thọ không được cao. Thế nên là khi mà nuôi nhốt ấy, thì trước khi anh em nuôi bất kỳ một con gì thì anh em phải nghiên cứu thật kỹ về cái môi trường sống và cái tính cách tập tính của bất kỳ một loài nào nhé. Tôi sắp tới tôi sẽ sinh sản cái cặp này và sẽ làm quà tặng cho anh em ở trong những cái video tiếp theo. Anh em chú ý theo dõi kênh để không bỏ lỡ bất kỳ một phần quà có giá trị nào của OEG Animal trong tương lai nhá. Đấy là bật mí nhẹ cho anh em biết là như vậy. Vì đây là loài thằn lằn sống vào ban ngày cho nên là cái ánh sáng là rất cần thiết nhá. Thì thời lượng chiếu sáng khi anh em nuôi nhốt thì chiếu sáng khoảng từ 10 đến 12 tiếng một ngày. Nhưng mà tôi vẫn khuyên anh em là nên rơi ở khúc giữa đi, 11 tiếng đi, 10 đến 11 tiếng là chuẩn, để cho nó phát triển chuẩn theo chu kỳ ngoài tự nhiên thôi. Cái đấy thì cũng rất là dễ hiểu. Chúng nó cần ánh sáng UV để tổng hợp canxi, giúp xương chắc khỏe. Đấy, cái đấy anh em thực sự là cần chú ý nhá, rất chú ý đấy. Nên là phải thắp đèn liên tục. Mà đèn UVB của anh em mà nhớ là 6 đến 8 tháng là phải thay đèn. Thì đèn nào cũng thế thôi, đèn nào cũng có cái tuổi thọ nhất định thôi, tôi không mãi mãi được. Cái đấy là cái cần chú ý nhá. Nếu anh em mà thấy mà con Gecko của anh em mà đi bò mà hơi chậm so với bình thường ấy, mà thấy đèn lâu mà chưa thay thì nên thay đi. Về thức ăn của Zenday Gecko thì chủ yếu là sâu dế và hoa quả chín. Thằn lằn gọi là thạch sùng ở Việt Nam mình thì nó ăn ruồi, muỗi, cái côn trùng rán dế đấy. Thì con này nó cũng thế, nó cũng ăn như thế nhưng mà hơn nữa. Và là đây là cái tip tôi hướng dẫn anh em, chúng nó sẽ rất cần một cái loại bột tổng hợp. Bột tổng hợp đây là gì? Gồm phấn hoa và hoa quả chín tổng hợp nhé. Nó sẽ bù cho con Zenday của chúng ta những cái vi chất cần thiết để phát triển tối ưu, phục vụ cho sinh trưởng và sinh sản sau này. Thế nên là cái đấy là
trên các nền tảng mạng xã hội là có bán nhá. Anh em tìm đi. Ngoài việc cung cấp một nguồn thức ăn dồi dào và đầy đủ thì anh em nhớ là cung cấp nước cũng thế nhá. Nước cũng là một cái rất quan trọng không kém với thức ăn đâu. Thế nên là tôi thường hay dùng một cái gọi là máng nước tự động. Đây là một máng nước tự động cho chameleon nhá, là Chameleon đấy. Nhưng mà vẫn dùng chung cho được cả Zenday Gecko. Nếu anh em thích thì anh em mà thích tí toái ấy thì có thể hàng ngày anh em có thể dùng bình xịt tưới xương, xịt lên lá cây để cho chúng uống nước. Tại vì chúng rất thích uống nước đọng ở trên lá nhé. Ngoài tự nhiên cũng sẽ thế, chúng nó sẽ mô phỏng lại hoàn toàn cái quy trình ngoài tự nhiên, cũng sẽ uống nước trên lá. Nhưng mà một số cá thể thì tôi nuôi thì tôi thấy nó xuống cả bát uống nước. Thế nên anh em thích thì anh em vẫn có thể để thêm một cái bát nước ở phía dưới để cho chúng nó thi thoảng nó xuống nó uống. Đấy, ngoài cái việc mà bổ sung sâu dế ra thì anh em nhớ là phải mua cái hoa quả tổng hợp vitamin. Cái này có bán sẵn trên mạng nhá, tự tìm. Để nói về độ tương tác của Zenday Gecko thì nếu anh em nào thích sờ mó vuốt ve thì tôi khuyên anh em là không nên nuôi nhá. Vì Zenday Gecko là một loài rất nhút nhát và chúng không thích được tương tác với người. Thứ hai nữa là nếu mà anh em mà muốn nuôi nhiều con chung một chuồng thì anh em nên nuôi một đực và nhiều cái nhá. Hoặc là nuôi toàn cái. Anh em không thể nuôi 2 con đực cùng một chuồng vì chúng sẽ có tính bảo vệ lãnh thổ rất là cao và chúng sẽ có thể cắn nhau đến chết. Đấy là một điều rất nguy hiểm mà anh em hay lầm tưởng là có thể nuôi chung được. Video này thì tôi sẽ nói luôn là anh em không nên nuôi chung 2 con đực. Và nếu có nuôi chung thì nên nuôi một cặp đực cái hoặc là một đực nhiều cái. Bây giờ để không dài dòng hơn nữa thì tôi sẽ thả cặp Zenday Gecko này của tôi vào chuồng mới nhá, cho anh em xem cho kỹ nhá. Cái cách bắt đảo chuồng của bọn này cũng hơi cầu kỳ anh em nhé. Nó không dễ như Gecko Leopard là pastel đâu. Ui. Đấy, đi. Ui, vào. Đấy. Thả thôi cũng vã mồi hột luôn. Nhưng mà rất đẹp. Bây giờ tôi sẽ nói sơ qua về đặc điểm sinh học của loài Zenday Gecko rồi nhá. Tên gọi của loài thằn lằn là Phensuma grandis. Đấy, chúng mới được vào gọi là một loài riêng từ năm 2007. Là loài thằn lằn có màu xanh lá cây rực rỡ nhá. Rất là hay, màu xanh của hy vọng đấy. Đấy, anh em nào mà thuộc hệ là hướng nội là nên nuôi loài này. Không biết sờ mó này, màu sắc sặc sỡ này, ăn uống dễ nhưng mà sinh sản hơi khó nha. Tí tôi sẽ nói phần sinh sản sau. Thì loài thằn lằn này nó có cái rác mút ở các đầu ngón tay ngón chân ấy, thì chúng có thể bám vào trên các mặt phẳng như kiểu kính này hay là bờ tường này. Mà anh em nào bị sổng thì thôi xác định là khó bắt lại đấy. Thế nên là mỗi lần là chuyển chuồng anh em phải chú ý là chuyển một cách là khoa học và kỹ thuật. Như tôi vừa nãy là tôi chuyển chuồng là chuẩn đấy. Lấy một hộp nhựa úp vào người nó, nhẹ nhàng úp vào nó, xong lấy cái nắp đậy lên xong rồi di chuyển. Chứ anh em không thể bắt tay, dùng tay và bắt trực tiếp vào là nó sẽ bị đứt đuôi nhá. Nhưng đây là một loài thằn lằn khi mà đứt đuôi là có thể mọc lại. Mặc dù đuôi mọc lại không đẹp lắm đâu nhưng mà sẽ mọc lại. Bản đuôi cũ ấy thì có thể là 1/9 1/10 đấy. Nếu anh em chăm nuôi tốt thì cũng khó có thể mà phân biệt được là con nào mà đứt đuôi rồi hay là không đâu. Tôi đã từng bị đứt đuôi rồi đấy, và tôi có một cái vít là đứt đuôi đến 1 triệu view đấy. Là con với tôi làm đứt đuôi đấy. Nhưng mà không sao, nó vẫn sống. Mọc lại rồi, không sao cả. Zenday Gecko là một loài thằn lằn không có mí mắt nhá. Chúng sẽ vệ sinh mắt bằng lưỡi giống như Leopard Gecko. Đấy. Đây là một loài thằn lằn có tính lãnh thổ cao này, và chúng không gây hại đến môi trường quá lớn. Mặc dù là có một số ghi chép là chúng là loài ngoại lai, nhưng mà theo cá nhân tôi thì đây là một loài không nguy hại cho môi trường. Đôi khi là chúng còn giúp ích cho môi trường vì chúng săn bắt được những loài côn trùng nhỏ. Thì độ dễ nuôi của loài này tôi xếp là cấp 1. Thực ra là cũng khá dễ nuôi, rất dễ. Nó chỉ khó hơn, cầu kỳ hơn Leopard Gecko một tí thôi. Để phân biệt được cái trong loài này thì đa phần thì con đực thường là cái kích thước nó sẽ to hơn con cái nhá, và màu sắc rực rỡ hơn con cái. Và ở dưới phần đuôi nó sẽ có 2 cái bi. Kích thước trung bình của loài này là khoảng từ 23 đến 28 cm. Thì con đực thường sẽ to hơn và màu sắc sặc sỡ hơn. Thì tuổi sinh sản của bọn này
là từ 1 năm đến 1 năm rưỡi là chúng có thể sinh sản được rồi. Và mùa sinh sản của chúng là thường là đầu xuân nhé, từ tháng 1 đến tháng 4. Và khi anh em nuôi con đực cái mà đủ tuổi sinh sản khoảng tầm từ 1 năm, 1 năm rưỡi thì anh em có thể thả chung vào với nhau để cho chúng ghép phối. Loài Genkeigo này thời gian mang thai của chúng là khoảng từ 4 đến 6 tuần, tương đương với 1 tháng cho đến 45, 50 ngày. Thì sau 4 đến 6 tuần anh em mà thấy chúng nó phối nhau thì con đực bắt đầu đè lên con cái thì anh em chuẩn bị canh trứng. Và khi anh em tách trứng ra ấy thì anh em chú ý, hoặc là anh em sẽ cho ấp trực tiếp trong chuồng luôn. Ở ngoài tự nhiên bọn này sẽ đẻ trên cao và trong những hốc cây. Chúng sẽ tự tìm đến nhiệt độ thích hợp để chúng đẻ trứng. Và mỗi một lứa trứng là sẽ là 2 quả. 1 năm thì sẽ đẻ được khoảng tầm 4 đến 6 lứa. Thì tối đa là một năm thì một cặp sẽ có thể sinh sản được là 12 trứng. Thì anh em nếu muốn ra tỷ lệ cái cao thì anh em sẽ ấp ở nhiệt độ là 27 độ. Và anh em nếu mà muốn tỷ lệ đực cao thì anh em ấp ở nhiệt độ cao sẽ là khoảng tầm 29-30 độ. Mặc dù trong ghi chép thì nhiệt độ lý tưởng để bọn này ấp nở là khoảng 27 đến 29 độ, nhưng mà anh em biên độ dao động vẫn có thể lên 30, 31 độ không sao cả. Nhưng mà nếu mà anh em ấp nhiệt độ cao ấy, thì thời gian ấp trứng nó sẽ thấp đi. Có nghĩa là thời gian sẽ được rút ngắn lại. Và nếu em ấp ở nhiệt độ thấp ấy, thời gian ấp trứng sẽ dài hơn. Thì cái nhiệt độ thấp thì sẽ tỷ lệ ra con cái nhiều hơn là tỷ lệ ra đực. Và nếu mà anh em ấp ở nhiệt độ cao ấy thì tỷ lệ ra đực nhiều hơn cái. Đấy, sau khi mà trứng nở nhá, anh em canh trứng nở thì trước khi trứng nở thì anh em phải tìm cho nó những cái nguồn thức ăn nó bé thôi. Vì con khi nở ra thì rất là nhỏ, nó chỉ cỡ tầm gần bằng ngón út thôi. Đây, nó cỡ gần bằng ngón út này, hoặc là bằng một nửa nút thôi, rất là bé. Thế nên nó sẽ thích hợp với cả ruồi giấm hay là dế nhỏ. Thì anh em phải chuẩn bị trước, lúc đó nhé, không nó nở ra cái thì không có thức ăn ngay là toi đấy. Còn những chú ý cần thiết cho loài này thì là anh em cố gắng là không bắt bế nhiều này là một này, vì chúng rất dễ bị stress khi cầm nắm. Thứ hai, bổ sung thức ăn là protein từ động vật, bột hoa quả tổng hợp kèm vitamin canxi. Và loài này cũng cần rất là nhiều canxi D3 nhé, để tổng hợp cho xương chắc khỏe, cái này rất quan trọng. Và anh em chú ý trong quá trình nuôi nhốt, vì nó là một loài bám trên kính được, thế nên là cái tỷ lệ trốn thoát rất là cao. Tôi đã từng bị sổng rất là nhiều lần rồi. Và cách bắt thì tôi sẽ pop up ảnh cho anh em xem ngay phía trên đây. Là khi mà nó sổng ra ngoài ấy thì anh em phải đuổi nó ra cái chỗ thoáng, và đôi khi là phải dùng cả lồng bàn để úp. Thế nên là khi cho ăn anh em phải rất chú ý nhá. Cửa chuồng phải rất là cẩn thận. Khi cho ăn cho uống là phải thật cẩn thận vào, không là nó một phát là đi luôn đấy. Đi trốn rất là nhanh và bắt lại rất là khó. Vừa rồi là toàn bộ quá trình tôi chia sẻ với anh em về cách nuôi và chăm sóc Genkeigo từ lúc baby cho lúc trưởng thành. Và cái bài học mà khi mà tôi nuôi con này ấy, thì tôi rút ra được bài học là kiên nhẫn và trách nhiệm nhé. Cái đấy là rất quan trọng. Và từ đó mà nếu mà anh em có đủ hai đức tính đấy thì anh em làm bất kỳ công việc gì cũng có thể là sẽ thành công. Còn anh nào mà thích gọi là phong thủy tí mà mệnh hỏa ấy thì cũng nên nuôi, vì Genkeigo là biểu tượng màu xanh là màu của mệnh mộc. Đấy, mộc sinh hỏa mà. Đấy, ngũ hành tương sinh là mộc sinh hỏa. Anh em thử nuôi xem có vận nó có sáng hơn đâu nhá. Cái đấy là tip thôi. Anh em nhớ like và follow kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của OG Animal trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.